Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Buka Snow Handmade. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chậu hoa rất là nhỏ như thế này để chúng ta có thể sử dụng để trang trí hoặc là làm móc khóa cũng rất là đáng yêu. Len mình sử dụng sẽ là len có kích thước là 2mm và được gọi là len cô tông 125g. Kim móc mình sử dụng kim móc 2.5mm và kim móc là 2.3mm. Ngoài ra thì các bạn sẽ sử dụng thêm một ít bông nhồi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc nha. Để móc chậu hoa bé bé này thì chúng ta sẽ móc 3 phần. Một phần này là phần chậu và bên trong là đất, và cuối cùng là bông hoa. Đầu tiên thì chúng ta sẽ móc phần chậu trước. Chậu hoa mình sẽ sử dụng kim móc 2.3mm. Và đầu tiên chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Và đây là cách mình tạo vòng tròn ma thuật, các bạn quan sát nhé. Chúng ta sẽ tạo một nút thắt bằng cách lên một bính. Và sau đó chúng ta sẽ móc 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6. Rút vòng tròn lại và chúng ta sẽ kết hàng vào chân của mũi đơn đầu tiên nè. Chúng ta trượt một trượt để kết hàng, lên một bính để bắt đầu hàng thứ hai. Ở hàng thứ hai thì chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn chung một chân móc, hay còn gọi là mũi tăng, và chúng ta sẽ móc ở phía chân chúng ta vừa lên bính. Chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn ở đây để tạo thành một mũi tăng. Các bạn có thể đánh dấu lại mũi đơn đầu tiên nếu chưa quen. Và tiếp tục chúng ta cũng sẽ móc 2 mũi đơn chung một chân móc, mình gọi là mũi tăng nhé. Chúng ta sẽ móc mũi tăng này cho đến hết hàng. Tổng cộng chúng ta sẽ có 6 mũi tăng. Và cuối hàng chúng ta cũng sẽ kết hàng vào chân của mũi đơn đầu tiên bằng một mũi trượt. Hàng thứ ba chúng ta sẽ lên một bính, và hàng thứ ba này chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi tăng. Một mũi đơn thì chúng ta sẽ móc vào chân vừa lên bính và đánh dấu lại mũi đơn đầu tiên. Tiếp tục móc một mũi tăng. Lặp lại cụm một đơn một tăng cho đến hết hàng. Một mũi đơn, một mũi tăng. Mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở cuối hàng móc. Cuối cùng chúng ta kết hàng bằng một mũi trượt. Tiếp theo móc hàng thứ tư chúng ta cũng sẽ lên một bính. Ở hàng thứ tư thì chúng ta sẽ móc vào chân sau, có nghĩa là ở mỗi chân này chúng ta sẽ có hai chân, chân trước và chân sau, thì chúng ta sẽ móc vào cái phần chân sau này, hay còn gọi là mũi bên LO. Thì ở đây công thức móc ở hàng này chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn, thì chúng ta cũng sẽ móc vào chân mũi vừa lên bính nè, phía sau nè, chúng ta móc một mũi đơn. Chúng ta sẽ dấu lại, tiếp tục móc một mũi đơn nữa, tổng cộng có 2 mũi đơn. Chân tiếp theo chúng ta móc một mũi tăng, và tiếp tục chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn, một mũi tăng. Lặp lại cụm này cho đến hết hàng. 2 mũi đơn, một mũi tăng. Tiếp tục móc 2 mũi đơn,
một mũi tăng. Mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở cuối hàng móc. Và cuối cùng các bạn cũng sẽ kết hàng bằng một mũi trượt. Tiếp theo chúng ta sẽ lên hàng số 5, lên một bính và móc vào chân vừa lên bính một mũi đơn, đánh dấu lại. Các chân còn lại chúng ta cũng sẽ móc mỗi chân móc một mũi đơn, không tăng không giảm cho đến cuối hàng. Và từ hàng số 5 đến hàng thứ 8 chúng ta móc giống nhau, mỗi chân mũi chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở cuối hàng thứ 8. Sau khi móc xong hàng thứ 8 chúng ta sẽ móc sang hàng thứ 9. Hàng thứ 9 thì chúng ta sẽ móc ngược lại với hàng thứ 4, có nghĩa là chúng ta sẽ móc mũi SLO, nghĩa là chúng ta sẽ móc vào chân phía trước này. Bây giờ lên một bính và sẽ móc vào chân móc ở phía trước này, chúng ta sẽ móc một mũi đơn, có thể đánh dấu lại. Các chân tiếp theo các bạn cũng sẽ móc mỗi chân móc chúng ta móc một mũi đơn, không tăng không giảm cho đến hết hàng. Và bây giờ chúng ta cũng sẽ kết hàng bằng một mũi trượt. Tiếp theo các bạn sẽ móc lên hàng thứ 10, lên một bính và sau đó thì chúng ta cũng sẽ móc mỗi chân móc chúng ta móc một mũi đơn, không tăng không giảm. Cuối cùng chúng ta sẽ kết hàng bằng một mũi trượt. Và bây giờ các bạn sẽ cắt len. Và chúng ta đã hoàn thành phần chậu. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau móc phần đất. Phần đất thì ở hàng thứ nhất đến hàng thứ 3 chúng ta sẽ móc giống phần chậu. Mình sẽ để công thức trên màn hình để các bạn tiện theo dõi nha. Mình cũng sẽ sử dụng kim móc giống như móc phần chậu là 2.3 mm. Và bây giờ chúng ta sẽ móc tiếp tục hàng thứ 4. Hàng thứ 4 thì các bạn cũng sẽ móc mũi BLO như mình đã hướng dẫn. Chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào chân vừa lên bính. Tiếp theo chúng ta sẽ móc mỗi chân mũi chúng ta sẽ móc một mũi đơn và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Và đến đây chúng ta cũng sẽ trượt mũi để kết thúc hàng móc. Tiếp tục chúng ta cùng nhau móc hàng thứ 5, lên một bính. Ở hàng thứ 5 thì chúng ta sẽ móc vào chân vừa lên bính, chúng ta móc một mũi đơn. Tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi giảm. Và các bạn sẽ lặp lại một mũi đơn, một mũi giảm cho đến hết hàng. Ở cuối hàng chúng ta cũng sẽ kết hàng bằng một mũi trượt. Tiếp theo chúng ta sẽ móc hàng thứ 6, các bạn cũng sẽ lên một bính và móc vào chân vừa lên bính một mũi đơn. Các chân tiếp theo chúng ta sẽ móc mỗi chân mũi chúng ta móc một mũi đơn, lặp lại cho đến hết hàng. Các bạn cũng sẽ kết hàng bằng một mũi trượt. Và các bạn sẽ cắt len.
Bây giờ thì chúng ta đã móc xong phần đất của chậu cây rồi. Các bạn sẽ nhét sợi len thừa vào đây. Tiếp theo chúng ta sẽ móc cỏ 4 lá, thì các bạn sẽ đổi kim. Chúng ta sẽ sử dụng kim 2.5 để móc cỏ 4 lá. Thì đầu tiên các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Móc 3 bính. Tiếp tục chúng ta sẽ móc một mũi kép vào vòng tròn. Lên 3 bính. Trượt một mũi trượt vào vòng tròn. Chúng ta được một cánh. Tiếp tục các bạn sẽ lên 3 bính. Móc một mũi kép. Tiếp tục móc lên 3 bính và móc một mũi trượt vào vòng tròn. Chúng ta được 2 cánh. Chúng ta sẽ móc cho đến khi chúng ta đạt được 4 cánh nhé. Và mình đã móc xong 4 cánh của cỏ 4 lá và chúng ta sẽ cắt lên. Các bạn sẽ rút vòng tròn lại. Rồi thì chúng ta được một cái cỏ 4 lá rất là xinh xắn như thế này. Bây giờ tiếp tục chúng ta sẽ móc hoa cúc. Các bạn sử dụng kim móc 2.3 hay là 2.5 gì cũng được. Và bây giờ đầu tiên chúng ta sẽ tạo nhụy. Các bạn cũng sẽ tạo vòng tròn ma thuật và lên một bính. Sau đó móc vào vòng tròn 5 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Rút vòng tròn lại và chúng ta sẽ nối với chân của mũi đơn đầu tiên bằng một mũi trượt. Và sau đó chúng ta sẽ cắt len đi. Tiếp theo thì các bạn sẽ sử dụng len màu trắng để móc tiếp phần cánh hoa. Chúng ta sẽ đâm kim vào một chân móc đầu tiên và chúng ta kéo len qua. Và chúng ta sẽ móc lên 3 bính. Các bạn sẽ móc một mũi kép vào chân kế bên. Chúng ta sẽ móc một mũi kép. Tiếp tục móc lên 3 bính và móc vào chân vừa móc mũi kép nè. Chúng ta móc một mũi trượt vào đây. Tiếp tục móc lên 3 bính và móc một mũi kép vào chân kế bên. Tiếp tục móc lên 3 bính và móc vào cùng chân vừa móc mũi kép. Chúng ta móc một mũi trượt. Thì chúng ta sẽ được 2 cánh hoa rồi. Và tiếp tục chúng ta sẽ lặp lại cho đến khi chúng ta đạt được 5 cánh hoa. Mình đã móc xong 5 cánh hoa rồi. Cuối cùng thì các bạn cũng sẽ trượt một mũi trượt. Chúng ta móc một cái chân đầu tiên. Sau đó thì cắt lên. Và bây giờ thì chúng ta đã tạo được một bông hoa rồi. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần trái tim. Đầu tiên thì các bạn cũng sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Và chúng ta sẽ tạo một nút thắt. Tiếp tục móc vào đây 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6. Kéo vòng tròn lại và nối. Và chúng ta lên hàng thứ hai. Có nghĩa là chúng ta sẽ móc theo dạng xoắn ốc, không kết hàng, mà chúng ta sẽ móc luôn hàng thứ hai ở đây. Chúng ta móc một mũi đơn, đánh dấu lại mũi đơn đầu tiên. Và ở hàng thứ hai này thì chúng ta sẽ móc 2 mũi đơn chung một chân móc, hay còn gọi là mũi tăng. Thì chúng ta sẽ lặp lại
đến cuối hàng. Thì ở đây chúng ta móc một mũi đơn rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc một mũi đơn nữa là 2 mũi đơn, chúng ta hoàn thành mũi tăng đầu tiên. Chân tiếp theo chúng ta cũng sẽ móc một mũi tăng và lặp lại cho đến hết hàng. Và đến đây chúng ta sẽ móc hàng thứ ba. Hàng thứ ba các bạn sẽ móc giúp mình, mỗi chân móc chúng ta móc một mũi đơn và lặp lại cho đến cuối hàng, thì chúng ta sẽ đạt được là 12 mũi đơn. Và đến đây các bạn sẽ cắt len, thì chúng ta được một cái phần đỉnh của trái tim rồi. Bây giờ thì các bạn sẽ móc thêm một cái phần đỉnh nữa, nhưng mà các bạn sẽ không cắt len nha, và mình sẽ hướng dẫn các bạn khi các bạn móc xong cái phần đỉnh thứ hai của trái tim nhé. Trái tim thứ nhất thì chúng ta sẽ kéo cái sợi chỉ thừa này, ta kéo xuống. Và bây giờ thì mình đã móc được cái phần đỉnh của trái tim thứ hai, đỉnh thứ hai của trái tim rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ nối với lại phần của trái tim thứ nhất, thì chúng ta sẽ nối vào cái chân mà chúng ta đánh dấu nè, đánh dấu còn lúc nãy đó, thì chúng ta sẽ móc vào đây, chúng ta móc một mũi trượt. Và tiếp đến thì chúng ta sẽ nối lại, thì ở mỗi đỉnh của trái tim chúng ta sẽ móc 12 mũi đơn. Ở đây thì chúng ta sẽ móc một mũi trượt rồi nè, và chúng ta gỡ cái sợi này, gỡ cái điểm đánh dấu ra. Rồi chân tiếp theo, rồi các bạn có thể đánh dấu lại. Tiếp tục chúng ta sẽ móc, mỗi chân móc chúng ta móc một mũi đơn. Các bạn sẽ đếm cho đủ cái phần đỉnh này là 12 mũi đơn nha. 3 nè, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rồi đến đây thì chúng ta đã móc đến đây là được 11 mũi. Thì chúng ta sẽ móc qua cái phần này luôn, chúng ta sẽ móc tới cái chân mà chúng ta đã đánh dấu nè, đã đánh dấu lúc nãy nè, thì chúng ta móc vào đây để chúng ta được 12 mũi đơn nha. Và bây giờ thì chúng ta sẽ móc vào phần này là chúng ta bỏ kim đánh dấu, chúng ta sẽ móc tiếp tục thêm 12 mũi đơn nữa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Và ở đây chúng ta có 11 thì chúng ta sẽ móc 12 mũi đơn. Rồi thì chúng ta đã hoàn thành là 24 mũi đơn rồi. Tiếp tục thì chúng ta sẽ móc hàng thứ 5. Hàng thứ 5 thì các bạn cũng sẽ móc, mỗi chân móc chúng ta móc một mũi đơn, nghĩa là chúng ta cũng sẽ móc 24 mũi đơn. 3, 4. Và bây giờ thì mình đã móc xong 24 mũi đơn ở hàng thứ 5 rồi. Bây giờ các bạn sẽ móc sang hàng thứ 6. Hàng thứ 6 thì các bạn sẽ móc, đầu tiên các bạn sẽ móc 6 mũi đơn. Đánh dấu lại mũi đơn đầu tiên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tiếp tục thì ở đây chúng ta sẽ móc một mũi giảm. Rồi và các bạn sẽ lặp lại cụm 6 đơn 1 giảm này thêm 2 lần nữa nhé. 3, 4,
5, 6, một mũi giảm. Rồi và chúng ta sẽ tiếp tục đến hàng thứ 7. Hàng thứ 7 các bạn sẽ tiếp tục giảm bằng 5 đơn 1 giảm nhé. 1, 2, 3, 4, 5. Và đến hàng thứ 8 thì các bạn sẽ tiếp tục giảm bằng 4 đơn 1 giảm. Hàng thứ 9 thì chúng ta sẽ giảm bằng 1 đơn 1 giảm. Và các bạn sẽ lặp lại cụm 1 đơn 1 giảm này 5 lần, nghĩa là đến hết hàng. 1 đơn 1 mũi giảm, 1 mũi đơn, 1 mũi giảm. Đến đây thì các bạn nhồi một ít bông. Chúng ta sẽ cho một ít bông vào đây. Và ở tiếp tục hàng thứ 10 thì chúng ta sẽ móc, mỗi trong mũi chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Sau khi móc đến đây thì các bạn sẽ cắt lên. Và chúng ta sẽ khâu cái phần này, cái phần chỉ thừa này là vào, nhưng mà chúng ta sẽ không có đóng cái lỗ này lại nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ gáp nối cái phần đất và phần chậu vào với nhau. Chúng ta sẽ bẻ cái phần này xuống. Và các bạn sẽ cho một ít bông vào đây. Và cho một ít bông vào cái phần đất. Phần đất này thì chúng ta sẽ gắn vào phần chậu này như thế này. Và các bạn sẽ cho keo vào đây. Khi các bạn gắn thì các bạn sẽ để cái phần mà chúng ta kết hàng đó cho nó nằm thẳng hàng vào nhau. Và giờ chúng ta sẽ cho keo vào. Cái phần trái tim mà lúc nãy chúng ta không có kết hàng đó thì các bạn sẽ dán nó vào đây. Còn những cái hoa thì các bạn sẽ dán đứng nó lên, thì trông rất là đáng yêu như thế này đó. Thì các bạn sẽ dán từng cái hoa lại. Thì cái trái tim khi dán thì nó sẽ thành như thế này. Và cái hoa cúc thì dán như thế này. Và cái phần hoa cúc thì các bạn có thể sử dụng phần chỉ, các bạn sẽ mai cái phần hoa cúc này nó dính vào cái phần đất này để cho nó chắc chắn hơn nha, để mà khi mà chúng ta sử dụng chúng ta làm móc khóa thì nó sẽ chắc hơn là chúng ta chỉ có dán keo không. Rồi, cảm ơn các bạn đã cùng mình trải qua video hướng dẫn móc len chậu hoa xinh xinh
để làm móc khóa hoặc trang trí bàn làm việc này. Và nếu mà các bạn yêu thích kênh của mình thì hãy cho mình xin một lượt like, đăng ký kênh hoặc comment bên dưới để chúng ta còn có thể gặp lại nhau trong các video tiếp theo. Bây giờ thì mình xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo. Tạm biệt.